Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đức Phật Thầy Vũ Sơn Kỳ Hương. Kỷ niệm lễ 18 tháng 5 âm lịch năm 2023. Ngày Đức Quỳnh Giáo Chủ khai sáng nền đạo Phật giáo hòa hảo. Đức Thầy Bần Sĩ Vô Danh ứng khẩu thuyết, cư sĩ Ngọc Sương ghi chép và diễn âm. Nam mô A Di Đà Phật. Thi bài. Tỉnh dậy tu đi để coi đời, thuyền từ bác ái đợi mỗi nơi. Mau mau gấp gấp đừng chênh mạng, cơ cuộc hôm nay do lệnh trời. Muốn sống để nhìn thấy Phật tiên, phải tu liêm chính thật là hiền. Thầy ban phước huệ trò bỏ mất, làm sao hồi phục lại cảnh tiên. Thầy đã về rồi chẳng có yên, thương cho trần hà khắp bốn miền. Lao sao lộn xộn rồi còn mất, rốt ráo rồi thành bậc cuồng điên. Thơ bài. Nay thầy dặn đạo đồng phải gắng, học cho thông mới đặng phép màu. Chân truyền pháp lý cao sâu, học thì phải ráng đừng âu buồn gì. Sự cuồng phong ly bì khó dứt, nghe lời thầy vượt bực lên bờ. Thuyền từ đại đạo chờ dơi, chờ đưa quý khách bến mơ phản hồi. Tu phải chịu quá nhồi muôn thuở, để thúc mình tri nhớ hoàn toàn. Lời này thầy dặn các con, đắm say cuộc thế không còn nữa đâu. Tỉnh cho gấp qua cầu nước đổ, thúc đẩy mình giác ngộ cho rồi. Để rơi vào biển tanh hôi, dù thầy đau xót cứu rồi được đâu. Ráng tìm bậc cao sâu nâng đỡ, người tu rồi nhắc nhở cho mình. Tới ngày rạng bậc thơ sinh, đừng tu giả dối linh đinh giữa dời. Thầy tạo pháp cứu đời quân hạ, làm người cho đúng giá nghe tròn. Ở trên thiên thượng khỏi lo, còn thầy quy mến học trò
răng thông. Tỉnh dậy bớ đạo đồng thay gọi, Ngọc trí đầu sáng ráng rồi trong lòng, nở nần ráng trả cho xong, tu rồi diệt thế thuyền rồng bước lên. Nhớ ta dặn đừng quên lè lè, đừng nghĩ suy ắt sẽ mất hồn, làm sao trở lại quê thôn, còn làm việc ác thú chồn sớt chia. Điện cơ báo canh khuya thầy giỏi, đời gian nguy sống nổi đâu người, thịnh suy dinh nhục cũng tươi, trong lòng niệm Phật miệng cười hở môi. Nhớ thầy dặn quên rồi dơ bẩn, đừng chơi chung tàn lẫn yêu tàn, lại trời tai nạn được qua, cho dân sống sót vậy mà tường tri. Sao coi Phật nói những gì, tu cho thật tốt tên ghi bản đề, tập cho thành kinh kệ sớm chiều, tới đây trái đất quạnh hiu, chắc rằng phải hưởng ít nhiều đó thôi. Mong đồng đạo sống coi cho được, phải chưa ẩn chưa phước cho đầy, bây giờ đừng nói dở hay, gần ngày dở mặt tao mày là ai, thầy đã chỉ canh dài đêm vắng, tù ráng tù hao thắng thầy buồn, đường về đất Phật cho xuông, đừng mang tâm dạ rối cuồng khó lên. Mình tu niệm tội tên đâu có, ở không trung không có dưới trần, tên tiên tên Phật thánh thần, chớ nào tên đặt dưới trần kêu la. Thầy nhắc nhủ thật là cao quý, đạo đồng ơi xét kỹ mới tường, tới đây thanh lựa thiện lương, nỗi đời mai hậu làm gương cho người. Ngồi buồn khổ nhớ miền tiên đạo, biết chừng nào ta vào đó đây, bạch tinh văn bóng tổ thầy, bỏ đoàn con dạy giờ này chơi dây. Kêu hai tiếng thầy
Thầy ơi nào nuột, biết là đời kết cuộc làm sao, chơi dơi biết giữa chỗ nào, chúng con than thở thét gào giáng sinh. Ngày nay hiểu được lý tình, thì thầy khuất bóng thân mình khô khan. Ngày nay kỷ niệm rõ ràng, tháng năm 18 đạo tràng hội sinh. Rừng chiều tịch mịch minh minh, chúng con thề nguyện thờ mình minh sư. Tại đời dồi dập con hư, còn thầy dạy đạo đại từ đại bi. Chắc thầy buồn chúng ra đi, ngày nay kỷ niệm nói gì thở than. Nguyện xin thâu đến kim đàn, con nguyện chấp nhận lời than của thầy. Tâm linh con biết vợ hay, nguyện cùng thầy tổ sửa xây cấp kỳ. Con ơi đừng nghĩ đừng suy, thầy ra bài bổn cứu nguy kịp thời. Mong sao đồng đạo khắp nơi, tâm linh có một góc trời sáng trưng. Nam mô A Di Đà Phật. Kế tiếp, thầy đến Sóc Trăng thuyết tại nhà đạo bãi, tựa đề Sóc Trăng lưu niệm. Nam mô A Di Đà Phật. Thầy đến Sóc Trăng buổi chiều rồi, lòng buồn than thở đây mà thôi. Nói gì ơi hời, ôi quá trời, sống bùa ba đào chúng ngút ngôi. Tận mắt ta nhìn thấy không sai, nhìn xem dân chúng khổ hằng ngày, đắm chìm làm lụng ôi để sống, quên đời không có hỡi ngày mai. Sóc Trăng ta để mấy lời thơ, dân hỡi dân ơi, thầy đợi chờ. Qua biển sông nguồn ôi cho gấp, để rồi nước cuốn đâm chơi dơi. Người hỡi người ơi, có nghe không? Thơ của khùng điên
trần hồng. Chấp bước chấp bút lưu dần ôi để lại, bớ người mau tình ta chờ trong. Thơ bài Sóc Trăng gió loạn mưa cuồng, thơ này ta để hình tuồng luận tri. Ở đây cố gắng luận suy cho kịp thời kỳ ắt kẻo bỏ thay. Nhìn xem lúc thịnh lúc chày, không nghe ta đến kỳ này rồi thôi. Thuyền từ thả nổi thả trôi, kêu dân tỉnh dậy bác bôi lão vàng. Sóc Trăng gần biển sang hà, yêu thương dời gót đậm đà đến nơi. Kêu lên mấy tiếng Sóc Trăng ơi, kêu tỉnh đi coi nước ngập trời sắp dưng. Núi non còn ứng nửa lừng, ruộng vườn trôi hết nửa chừng lao đao. Lời thơ để lại kêu rao, trăng vàng khuất bóng làm sao bây giờ. Dân ơi đừng để chữ ngờ, chiều buồn chấp bút để thời sau coi. Điện trời sắp mất hẳn hồi, trụ di diệt chủng sống coi ngút trời. Mấy câu chấp bút người ơi, ráng gượng sống đời bớ hỡi Sóc Trăng. Kế tiếp bài Lô Tô. Ngày nay bần sĩ thấy kỹ hết rồi, kính gợi người coi bài này sao rõ. Chùa âm chuông mỏ trôi mất sạch trơn, kẻ giận người hận cũng đùa theo nước. Từ biển Cần Đước trôi xuống Cà Mau, lớp mau đang trào tan thương biên đồi. Đó là tiếng gọi Thượng Đế Trụ Di, sửa đổi mau đi thời kỳ không kịp. Buồn đời ta giết ít tiên để xem, bớ này chị em Sóc Trăng vui vẻ. Coi chừng có lẽ bão tố nước tràn, cả xóm cùng làng ôi thôi đôi chết. Lớp la lớp lết mê mệt cả hai, chuyện luân trong ngày nghe rồi ghê sợ. Nếu ai có nhớ đến Đức Phật ngài, ông đã nói hoài dân đâu có biết. Bài này ta viết cho biết đôi lời, chúc hết mọi nơi Sóc Trăng đầy phước. Ráng tu cho được nước ngược cứ chèo, đây là năm mèo đầu tiên khởi gió. Nó ngồi nó ngó để cho giựt ăn, con ngựa chạy sằn Sóc Trăng đón thấy. Mèo kia làm quấy con cho lại tru,
ta nói mặc dù ráng tu thì biết. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật.